Xin chào anh em, trên tay mình đang là LG Pro 2, phiên bản upgrade cao nhất cho dòng Shark của Smyger. Đây là một thương hiệu rất nổi tiếng đến từ Trung Quốc và họ đã xuất khẩu rất nhiều những sản phẩm của mình sang các nước châu Âu, Mỹ Latin cũng như là châu Á. Và ngày hôm nay thì Smyger LG Pro 2 phiên bản upgrade đã có trên tay mình và chúng ta sẽ cùng nhau xem nó có cái gì đặc biệt nhé. Đầu tiên đó là cần Roasted Maple này, phần neck và phần fingerboard đều được phủ bóng. Đây là một cái công nghệ cao cấp dành cho các cây đàn cao cấp. Cái phần Roasted Maple này nó sẽ giúp cho gỗ khắc phục được cái sự đàn hồi bị ảnh hưởng của thời tiết. Nó tạo cho phần gỗ trở nên cứng cáp, khô và đàn hồi cao hơn. Từ đó giữ cho được sự ổn định của cần. Tiếp theo chúng ta sẽ có một cái phần khóa đều đã được in tên hãng ở bên sau gáy. Phần khóa khá là vintage, cùng với lại phần ngựa hardware đều mang hơi hướng của những cái cây Fender Sharp kinh điển. Chúng ta sẽ có thêm một cái body, đó là gỗ Ander. Gỗ Ander là một loại gỗ truyền thống để dành sản xuất cho các cây đàn Sharp từ những năm 1950 của thế kỷ trước. Gỗ Ander đặc biệt đã được Leo Fender đưa vào và nó tạo ra những cái âm thanh kinh điển. Thì ở đây ngày nay cái phần gỗ càng ngày càng khan hiếm, tuy nhiên là chúng ta vẫn có cơ hội để sở hữu những cây đàn với mức giá rất phải chăng và chất lượng như thế này, làm bằng gỗ Ander. Từ đó chúng ta có thể tiếp cận được cái phần âm thanh của một cây Sharp kinh điển. Phần gỗ Ander body được phủ bóng và đây là phủ bóng bánh kim nhé. Anh em cũng đã bao giờ nhìn thấy cái phần finish là nó lại đặc biệt như này chưa? Đây là một cái phân khúc rất là rẻ, dưới 5 triệu thôi, nhưng mà chúng ta đã có một cái finish ở bên giữa là màu đen và bên viền là màu blue, tất cả là ánh kim. Cả phần thân nữa rất đẹp. Đây là một finish rất là cao cấp và thật là khó tin khi mà chúng ta có thể sở hữu nó chỉ dưới 5 triệu. 5 triệu. Ở đây là một cây Super Strat. Super Strat tức là chúng ta sẽ có một cái humbucker thay vì một cái pickup đơn, hai pickup đơn truyền thống. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào test nhé. Đầu tiên sẽ là phần pickup neck. Nối giữa neck và mid. Giữa mid và bridge.